Trong tự nhiên, nhiệt lượng luôn luôn có sẵn từ môi trường, không khí, nước, trong đất, hoặc từ những hoạt động sinh hoạt và sản xuất của con người. Mỗi ngày, ánh nắng mặt trời truyền năng lượng xuống trái đất và được lưu trữ lại một lượng đáng kể trong lòng đất, được gọi là năng lượng địa nhiệt. Năng lượng địa nhiệt có ưu điểm là phân bổ đều trên khắp bề mặt trái đất, và nó trở nên thực sự tiềm năng nhờ sự có sẵn trong lòng đất, và nhiệt lượng đo được là 55 độ C không đổi, không chịu ảnh hưởng bởi nhiệt độ môi trường xung quanh như mưa hoặc tuyết, đông, hè hay nóng lạnh. Năng lượng địa nhiệt đã được khai thác và sử dụng rộng rãi từ những năm đầu thế kỷ 20 tại các nước châu Âu cho mục đích khác nhau của con người. Máy bơm nhiệt sử dụng nguồn năng lượng này được gọi là máy bơm địa nhiệt, tận dụng được nguồn nhiệt năng tự nhiên có sẵn từ trong trái đất, cho phép nhiệt lượng di chuyển theo chiều ngược lại đến nhà bạn mà chỉ cần sử dụng một lượng nhỏ năng lượng điện cung cấp. Thiết bị hoạt động suốt ngày đêm, không trực tiếp tạo nhiệt từ của riêng nó, được kích hoạt mà không bị ảnh hưởng bởi thời tiết xấu. Đây là một nguồn nhiệt miễn phí được sử dụng rộng rãi, đồng thời là nguồn nhiệt phổ biến nhất trong các máy bơm nhiệt. Nhiệt lượng do máy bơm nhiệt dạng này cung cấp có thể sử dụng để làm ấm trực tiếp không gian bên trong. Hoặc cung cấp cho các lò sưởi và các bình nước nóng. Hệ thống máy nước nóng trung tâm heat pump sử dụng nguồn nhiệt lấy từ không khí, hay còn gọi là máy bơm nhiệt nguồn khí heat pump, là sản phẩm công nghệ cao mới nhất hiện nay, giúp an toàn tuyệt đối cho người sử dụng. Lắp đặt, bảo dưỡng dễ dàng, tiết kiệm tối đa 75% so với bình nóng lạnh truyền thống. Sử dụng cho mọi điều kiện thời tiết, để thay thế các loại nồi hơi dầu, ga, điện, tấm thu năng lượng mặt trời và bình nóng lạnh thông thường. Đặc biệt, nhiệt độ luôn là 55 độ C, không bao giờ xảy ra tai nạn, cũng như cháy nổ. Máy bơm nước nóng bơm nhiệt SPR Sun, giải pháp đầu tư cho sức khỏe và tài chính. Bạn sẽ lấy lại khoản đầu tư của bạn trong vòng 3 năm.